and certainly should after that game, because that was dominance. And another shout out to Dumbledore. That guy's bad. Yes, probably. I'm pretty sure. Probably. I'm pretty sure we have learned that from events gone by. Certainly have said that line before. But I mean, you know, we look out of the mid lane. We have to look at the other side, the LATAM North team, how passive they were trying to play. With the Ivern only looking for jungle invades, could never was struggling in the mid lane, and Evan RL was trying to kind of just farm his way up to be, you know, of any effect in this game, and just never really... and it wasn't about the fact that they put together this siege composition, what with the brushes that they can set up, the miasma from the Cassiopeia, all these opportunities that they have, if they are able to, they have stand and get something done, and they just weren't able to do it. Did that have a lot to do with why they couldn't north side? Just a lot of the fact of it was not being able to control when Naru was on the map, putting a lot of people in those solo lanes over and push up, and as you said, they never got their siege potential going. They never stepped up to towers because they didn't have enough people in the right place. They were playing defensively the entire game long. I do want to say that Oddie did look very impressive on that Ivern as well. So just to step back to that, his early gameplay, the fact that this team had so many of the buffs, like 3-to-1 in both buffs in the first couple of rotations, like really nicely played by this, what his strengths are, because he's very unique. Is that the team trying to play around that? Exactly how to utilize it. The difficulty on that, though, is that the team trying to play around that, if you have a jungler that is facilitating your lanes and is saying, okay, well, I'm going to put that jungler behind, he can't really get into your lanes, I'm going to get you buffs as well, you've got to utilize that. You've got to be forcing the advantage, You've got to be forcing the advantage, get yourself a CS lead, try and get those kills, but it's very difficult when you have one lane that's kind of getting soloed down time and time again. And the same with the top side. They tried the dive and Porky stayed alive for Ice. They tried the kill onto Elwind, and Elwind stayed alive as well. So just very close calls early on. Yeah, exactly right. But for more on that win, let's hand it over to Dumbledore from Team Fire. Thank you, Atlas. I'm joined right now by Dumbledore from Turkey. Congratulations on the win. How did you feel that game went? You guys dominated basically the whole time. Well, it was a fun game, to be honest. For bot lane, if I speak for bot, quite fine, because we were against Kate's Karma, and we didn't get behind at CS, or we didn't lose turrets, so I would say it was a good laning, and overall we did good as a team. But after that victory, do you feel like you guys are going to go far in this tournament? What are your expectations? Well, to be honest, I don't know what to expect from Assassin mod, because no one is experienced with these things, and I mean, we will usually play these mods for fun, you know? We will also try to win this time, and I don't know what will... But if you can give us a sneak peek into your strategy going into these modes, what do you reckon it's going to be? I mean, Kira said he was just going to fast pick LeBlanc as quickly as possible. Is that the same with you? Well, to be honest, I'm practicing some champions for 1v1 farm, because I'm usually behind at CS since I never farm. That's pretty much all. All right, well, thank you so much for joining us. Congratulations again on the win. Best of luck in the rest of the tournament. And it's now time to break down that game. Thanks heaps, hangers. All right, that was terrible. I tried it. Yeah, Australian. I can't do the accent. I go to OCE so frequently, and it never works out. But let's avoid my terrible accent. Let's talk a little bit about that draft phase coming out. We talked a lot about the bans. Mithy, I want to throw to you first. We're seeing pretty much the trifecta of Syndra, Ryze, and LeBlanc being banned now after Syndra got one chance to appear. Is this just going to be constant throughout the event? Yeah, even though Syndra didn't really win the last game, like 2 games ago, I still think that Syndra is really strong, and if the team plays well around the Syndra's pressure early game, that is going to go on for the whole event. You're also seeing how aware people are right now of not only the changes to LeBlanc, where she has a lot more wave clear, she has a lot of damage, she has a lot of utility with her ultimate. She's just a very flexible mid laner that can fit into a bunch of different compositions. And you've got Courage of the Colossus Ryze, which everyone is like, no. And so, we were actually, during the game, having a chance to chat with Kira, and he was saying, yeah, right now, the only champion that can go into LeBlanc is Ryze,
and the only champion that can go into Rise is LeBlanc. So you kind of have to take them both away. As exciting as the mid lane is, I think we have to turn our attention to the jungle. And no, it is not the Rek'Sai. Thank God it's not what we're excited about, although still a good champion. Ivern. Let's talk Ivern. Rusty, you've put out articles. You've talked at length. What did we see this game? What do we expect from Ivern when it comes to him normally? So a couple of interesting things. We have to highlight that he got Ivern and Caitlyn. Of course, the Turkish side first picked Jhin, so it opens up a really cool strategy. But in this game was Raptors, Blue, that you'll see standard from Ivern, but no one got that money before he stole the enemy blue buff. And this is something that you'll see standard from Ivern, but no one can actually counterplay it because of how effectively he can actually clear in the jungle. Unfortunately, past that point, his team could not actually get around what he had started. Yeah, definitely rough overall. Mithy, I know you've been having the chance to scrim a little bit, playing on a slightly more serious competitive environment. What has your experience been with Ivern? Well, we always ban Ivern because it's just like a more extreme and powerful version of the old Nunu, the one that just walked into your face, started like the mode, you know, it was annoying as fuck. So yeah, that guy is annoying, and the Ivern is even worse. So we ban it every game. Yeah. I think the positive term we like to use is disruptive, but annoying does feel pretty accurate when it comes to Ivern overall. Of course, Ivern, while it was an exciting pick, it wasn't really the story of this game. So let's talk a little bit about what exactly happened here. It really felt like Turkey was in control 100% of the time. I mean, I really want to highlight Naru, to be honest, because I was hyping up Seiya, being like, hey, this guy loved to play assassins. He loved to be being on those type of mid laners that could just really dominate his opponent. And to be honest, he was just getting kills left, right, and center. He picked up a solo kill his opponent in the mid lane, like Naru. Yeah, I think we actually have to go one step further. Naru was a hard carry for his team and looked really good, but all of the Turkish team just looked super clean. It looked like they were almost above and beyond, and for a game one, that's a pretty scary prospect moving forward. Yeah, similarly, Dumbledore in his winner's interview, obviously prepping for 1v1, not as quite as comfortable on those assassins as 1v1 champions, but his card looks as crisp as ever, and I think this is going to be the steady reminder for teams here. 9 giờ. You're going to have to ban this guy out. 9 giờ 5 phút. Well, Công thành ở 5 phút. Thought Bard was good now in the meta right Số now, độ where quân thủ thành Karma còn is lại just là much stronger in lane, but they didn't really get to abuse it as good as they should have. 21 độ. Same with the Bard pick, but I know Dumbledore because I play solo queue against him, and he's a. So I was surprised about the Bard pick, but I know Dumbledore because I play solo queue against him, and he's a very, very mean Bard. Chiến báo liên And tục như vậy. on top of that, Naru, going back to Naru, also the whole EU situation where all the EU mid laners are Hy sinh playing khá against nhiều each đội other, chủ and lực. Naru West breeding the mid talent. Well, that's going to tie it up for these teams. Fire and Ice 1-1. But when we come back, who will come out on top? 1-1. We're going to make like Kled and charge into the next break. But when we come back, who will come out on top when Japan takes on Oceania? Find out next. Looking for a new host. No friends, it's just an awful. Chúng ta đã hy sinh khá nhiều đội chủ lực. No friends, it's just an awful situation for the Trundle. He's so dead. He's taking a lot of damage, has to flash to get out of the Tempered Faith. And there's the flash. Just gets sniped by the Curtain Call Seiya. Really good stun, but it's a double snipe by the Curtain Call Seiya. Really good stun, but it's a double kill for Naru. Hòa tiếp. Giết được 21.000. Chết 9.000. Rút. Bạn còn còn 1 phút 17 giây nữa. Nắm bắt tình hình đại Việt công Hải Ổ Lao. Việt Quốc và Thái liên tục tổ chức những hành động phá hoại. Sau bộ đội đã bại. Chủ lực của chúng ta là VN2B. Chết 14.000. Giết được 18.000. Cùng lắm mà nắm xương khô. Đến rồi. Đến lên. Còn 16/45.
Thời gian công thành đã được 8 phút 30 giây. Rồi tiếp tục vào. 5 giây là đến, 4 giây là đến. Ơi, cho Mi đi ngủ trước đấy, anh Minh rồi. Thôi xong, một đồng chí đã hy sinh. Hỏi giúp bằng Ngọc đi. 3 lần gặp đội 75.000, đen vãi trường. Không chấp nhận. Rồi, giết rồi. Thôi xong. Một đồng chí đã ngủ lại chiến trường. Toàn đội phá lên này. Ơi, nước muối hả? Đợi cậu đi. really want to play. I really want to win, or like to go to the proper All Stars, just because I really want to play against the top tier talent in League of Legends. So I'm going to have fun, but I also really want to win. So yeah. Vừa phải cho cháu đi ngủ. Cái gì? Lại đội 75k. Đùa nhau thế. Thương binh là 4.000 con. 4.000 cộng với còn sót lại là về nhanh luôn, lên lại lần nữa. Còn một đội bị thương rồi. Đánh cái gì trời. Thôi để tí phá ít qua ra luôn.
khác cái mỏ thành là quân nó không hồi, sau 1 tiếng nó mới hồi, còn lại mỏ thì nó mới rút về thì nó cũng hồi quân của thành của mỏ luôn. Đắng ngáp thật. Rồi đi xem chiến báo của cả bang. Chúng ta cần một team siêu sao. Team siêu sao ở đâu? Bại liên tục rồi. Xích quỷ đâu? Xích quỷ đâu? Tên này cũng rất hay. Chân lạc. Đạt lê. Rất tốt. Đồng chắc đã hy sinh. Cuồng long. Nhiều thế. 26.000. Quá yếu. Còn 7/45. Năm 6 đội phá đang chờ lệnh. Vãi xịt mù thế. Sáu trên 45. Vâng, ta đã bị giáp công. Không biết bị công ở đâu.
chừng 45. Rất tốt, rất tốt. Pha Hậu Uyên, Tuấn Úc và Trương Liêu. Sự Trương Liêu cho lên đầu ta. Trương Liêu vẫn là đi tiên phong rồi. Google đây rồi. Mười tám giờ. What the fuck? Chịu. Bốn đội. Vâng, liên tục là những lời xỉ vả nhau trên thế giới. Việt Quốc tranh thủ lúc Đại Việt đang công vào Hồ Lao. Rồi, đã có lệnh phá vào. Rồi, lên anh em. Lên. Lên. Trung xa ai còn đứng bên sông hồ. Như vậy chúng ta công thành được 22 phút. Bắt đầu xông vào. Chỉ còn 38 phút nữa thôi. 38 phút để làm nên lịch sử. S6.
rồi. Khỏe đánh tiếp. Trên liên minh người ta gọi là backdoor. Việt Quốc đang backdoor Đại Việt, nhưng thực ra hay còn gọi là móc đít. Trương nhận. Ui dồi ôi, lắm quá đấy, bây giờ nào lần không kích được. Độ bền còn bao nhiêu? Vâng, như vậy là đồng minh Việt Quốc đã lần đầu chiếm được Ích Châu và Kinh Châu, Ải, Trọng An. Việt Quốc đã chính thức xâm nhập vào Kinh Châu. Không sao cả. Còn 113.000 trên 120.000 cho 32 phút công. Đi chậm vãi vật Thiệu ơi. Có vẻ hơi yên ắng, quyết định bật một vài bài nhạc.
thành đô lâm an đại lý ta tìm nàng, tìm em giữa dương châu chiều mưa. Biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời, đi tìm em nơi chốn nào. Ngày xưa yêu nhau bên góc mái vườn tường, kề vai ngắm trăng thanh thành sơn. Từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời uyên ương có đôi. Đã có bao năm độc hành bước chân giang hồ, xa chia thân trai người nên thân ra giống đời. Lắng tu bao năm ta dừng bước trước một người, gió lửa lên thành để đời ta mất em. Đời trai từ mùa trăng phong sương đã thắm phai, ngại chi miền nhọc nhằn bao gian khó hiểm nguy. Mà sao mới tranh lòng với ánh mắt kiêu sa, thiêu rùi con tim đã hóa đá. Tìm em từ ngàn trùng bao gương giáo kim đao, tìm em để ngàn đời gian dối mãi có nhau. Hùng anh thứ bà tìm dáng nhân giữa phong ba, không kiên lửa khói ta đi tìm nhiều đội quá đã được nào để phá là một kích nhá. thành đô lâm an đại lý ta tìm nàng, tìm em giữa dương châu chiều mưa. Biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời, đi tìm em nơi chốn nào. Ngày xưa yêu nhau bên góc mái vườn tường, kề vai ngắm trăng thanh thành sơn. Từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời uyên ương có đôi. Đã có bao năm độc hành bước chân giang hồ, xa chia thân trai người nên thân ra giống đời. Lắng tu bao năm vai dừng bước trước một người, gió lửa lên thành để đời ta mất em. Đời trai từ mùa trăng phong sương đã thắm phai, ngại chi nên nhọc nhằn bao gian khó hiểm nguy. Mà sao mới chạnh lòng với ánh mắt kiêu sa, thiêu rùi con tim đã hóa đá. Tìm em từ ngàn trùng bao gươm giáo kim đao, tìm em để ngàn đời gian dâng mãi có nhau. Cùng anh thuê bà tìm dáng nhân giữa phong ba, không kiềm lửa khói ta đi tìm em. Đời trai từ mùa trăng phong sương đã thắm vai, ngại chi niềm nhọc nhằn bao gian khó hiểm nguy. Mà sao mới chạnh lòng với ánh mắt kiêu sa, thiêu rùi con tim đã hóa đá. Tìm em để ngàn trùng bao gươm giáo kim đao, tìm em để ngàn đời gian dâng mãi có nhau. Cùng anh với bà tìm dáng nhân giữa phong ba, không kiềm lửa khói ta đi tìm em. Một em đã mệt mỏi. Má địa hỏa nhục thật.
thành đô làm ăn đại lý ta tìm nàng tìm em giữa dương trong chiều mưa biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời đi tìm em nơi chốn nào ngày xưa yêu nhau bên góc mái vườn tường kề bàn ngắm trăng thanh thành sơn từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời uyên ương có đôi đã có bao năm độc hành bước trên giang hồ xa chia thân trai người đem thân ra giống đời lắng tu bao năm phải dừng bước trước một người gió lửa lên thành để đời ta mất em đời trai từ mùa trăng phong sương đã thắm vai ngại chi niềm nhọc nhằn bao gian khó hiểm nguy mà sao tranh lòng với ánh mắt kiêu sa thiêu rùi con tim đã hóa đá tìm em từng ngàn trùng bao gương giáo kim đao tìm em để ngàn đời gian dâng mãi có nhau cùng anh thiếu bạc tìm rằng nhưng giữa phong ba không kìm lửa khói ta đi tìm thành đô làm ăn đại lý ta tìm nàng tìm em giữa dương trong chiều mưa biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời đi tìm em nơi chốn nào ngày xưa yêu nhau bên góc mái vườn tường kề bàn ngắm trăng thanh thành sơn từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời uyên ương có đôi đã qua bao năm độc hành bước chân giang hồ xa chia thân trai người đem thân ra giống đời lắng tu bao năm phải dừng bước trước một người gió lửa lên thành để đời ta mất em đời trai từ mùa trăng phong sương đã thắm vai ngại chi niềm nhọc nhằn bao gian khó hiểm nguy mà sao tranh lòng với ánh mắt kiêu sa thiêu rùi con tim đã hóa đá tìm em từng ngàn trùng bao gươm giáo kim đao tìm em để ngàn đời gian dâng mãi có nhau cùng anh khi mà tìm dáng nhân giữa phong ba không kìm lửa khói ta đi tìm đời trai từ mùa trăng phong sương đã thắm vai ngại chi niềm nhọc nhằn bao gian khó hiểm nguy mà sao mới tranh lòng với ánh mắt kiêu sa thiếu rùi con tim đã hóa đá mà đi chậm rồi ông nội ơi tìm em để ngàn trùng bao gươm giáo kim đao tìm em để ngàn đời gian dâng mãi có nhau cùng anh như bà tìm dáng lên giữa phong ba không kìm lửa khói ta đi tìm em hai mươi phút 63k. thành đô làm ăn đại lý ta tìm nàng tìm em giữa dương trong chiều mưa biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời đi tìm em nơi chốn nào ngày xưa yêu nhau bên góc mái vườn tường kề bàn ngắm trăng thanh thành sơn từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời
gió lửa lên thành để đời ta mất em. Đời chơi từ mùa trăng phong sương đã đóng vai ngày chi niềm nhọc nhằn bao gian khó hiểm nguy, mà sao chạnh lòng với ánh mắt kiêu sa thiêu rụi con tim đã hóa đá. Tìm em từ ngàn trùng bao gươm giáo kiếm đao, tìm em từ ngàn thời gian dòng mãi có nhau. Hùng anh thiếu bà tìm ra những giữa bóng ba không kìm lửa khói ta đi tìm. Kiểu rồi. Ôi nhìn. Wow. Bà mẹ. Ăn hại với cứt. Thành đô Lâm An đại lý ta tìm nàng, tìm em giữa dương châu chiều mưa. Biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời, bi tìm em nơi chốn nào. Ngày xưa yêu nhau bên góc mái phượng thương, kề vai ngắm chân thanh thành sơn. Từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời uyên ương có đôi. Đã qua bao năm độc hành bước chân giang hồ, xa chia thân trai người em thân ra giống đời. Lắng tu bao năm vai dừng bước trước một người, gió lửa lên thành để đời ta mất em. Đời chơi từ mùa trăng phong sương đã đóng vai ngày chi niềm nhọc nhằn bao gian khó hiểm nguy, mà sao chạnh lòng với ánh mắt kiêu sa thiêu rụi con tim đã hóa đá. Đeo kịp rồi. Tìm em từ ngàn trùng bao gươm giáo kiếm đao, tìm em từ ngàn đời gian dâng mãi có nhau. Cùng anh phía bạc tìm ra những giữa phong ba không kìm lửa khói ta đi tìm. Mấy trăm ngọc. Đời chơi từ mùa 45k 8 phút. Cố anh em ơi. Mà sao mới chạnh lòng với ánh mắt kiêu sa thiêu rụi con tim đã hóa đá. Tìm em từ ngàn trùng bao gươm giáo kiếm đao, tìm em để ngàn thời gian dòng mãi có nhau. Hùng anh thiếu bà tìm ra những giữa phong ba không kìm lửa khói ta đi tìm em. Pháo hòa rút về thì lên thì cũng thế, cũng hòa. Để im còn thằng khác còn ăn dễ dàng về luôn. Trương Nhiệm xong rồi. Đây. Thành đô Lâm An đại lý ta tìm nàng, tìm em giữa dương châu chiều mưa. Biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời, bi tìm em nơi chốn nào. Ngày xưa yêu nhau bên góc mái phượng tường, kề vai ngắm chân thanh thành sơn. Thằng này phát được bao nhiêu? Tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời uyên ương có đôi. Công sao mà phá mạnh. Đã có bao năm độc hành bước chân giang hồ, xa chia thân trai người đem thân ra giống đời. Lắng tu bao năm vai dừng bước trước một người, gió lửa lên thành để đời ta mất em. Alo. Nghe cô. Nghe. Lòng với ánh mắt kiêu sa thiêu rụi ok mày. Tim đã hóa đá. Tìm em từ ngàn trùng bao gươm giáo kiếm đao, tìm em từ ngàn
Thì mẹ tao đang chơi game đang công thành thì mẹ sắp đéo công được rồi này. Để mẹ. À gửi tiền cho tao á. Rồi chuyển tiền cái gì? Rồi ok. Khi nào gửi thì bảo tao chuyển số tài khoản cho. Rồi ok. Dạo này mày làm ăn sao? Để nói chuyện tí đi. Đằng nào tao công thành cũng thua mẹ rồi. Thì ngoài được khó làm ăn bãi lồn ra. Thành đô lâm an đại lý ta tìm nàng, tìm em giữa dương châu chiều mưa. Biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời đi tìm em nơi chốn. Tại vì lương của nó 3 cọc 3 đồng mẹ rồi. Bên gấm mai phượng kề vai ngắm chân thanh thành sơn. Từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời uyên ương có đôi. Đã qua bao năm độc hành bước chân giang hồ. Nói chung là năm vừa rồi làm ăn lắng tu bao năm vai dừng bước trước một người. Gió lửa lên thành để đời ta mất đường thì nát lắm, chẳng thua. Chẳng hiểu từ gì. Năm nay tao trúng được 2 lần số. Năm nay tao làm được 2 lần số. Tìm em để ngàn trùng bao gươm giáo kim đao. Tìm em để ngàn đời gian dâng mãi có nhau. Cùng ngày vậy thôi á? Tìm dáng những giữa không kìm lỡ khói ta đi tìm. 5 triệu thì tao có hỏi mày đâu. Mà sao mới chành lòng với ánh mắt kiêu sa. Thiếu rồi con tim đã hoa đá. Tìm em từ ngàn trùng bao gươm giáo kim đao. Tìm em để ngàn đời dần dần mãi có nhau. Cùng anh như bà tìm dáng lên giữa phong ba. Không kìm lửa khói ta đi Má thì cái đợt mà mày vay tiền tao thằng Mạnh 7 cũng vay tiền tao. Má không có thằng nào vay nữa. Mạnh 7 vay 25 triệu. Đồn mẹ im hơi lặng tiếng luôn, vay đáo hạn ngân hàng giờ đéo thấy đâu nữa. Mấy tháng nữa. Không sao đâu. Khi nào có thì trả. Khi nào có thì trả thôi. Rồi ok. Rồi ok. Còn 24 nghìn nữa. Thành đô lâm an đại lý ta tìm nàng. Tìm em giữa dương châu chiều mưa. Biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời đi tìm em nơi chốn. Ngày xưa yêu nhau bên góc mệt mỏi thôi, rút về béo thì không béo chân thanh thành sơn. Từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời uyên ương có đôi. Đã có bao năm độc hành bước chân giang hồ. Sao chỉ thân trai người đem thân ra giống đời. Lắng tu bao năm vai dừng bước trước một người. Gió lửa lên thành để đời ta mất em. Đời chơi từ mùi trần phong sương đã đóng vai. Ngày chi miền nhọc nhằn bao gian khó hiểm nguy. Mà sao chành lòng với ánh mắt kiêu sa. Thiêu rùi con tim đã hóa đá. Tìm em từ ngàn trùng bao gươm giáo kim đao. Tìm em để ngàn đời gian dâng mãi có nhau. Cùng anh thiếu bạc tìm dáng nhân giữa phong ba. Không kìm lửa khói ta đi tìm.
Hết ngọc rồi. Biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời bi tìm em nơi chốn nào ngày xưa yêu nhau bên góc mái phượng thư kề vai ngắm trăng thanh thành sơn từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời uyên ương có đôi đã qua bao năm độc hành bước chân giang hồ xa chia thân trai người đem thân ra giống đời lắng tu bao năm vai dừng bước trước một người gió lửa lên thành để đời ta mất em đời trai từ buổi trăng phong sương đã thong vai ngại chi nên nhông nhằng bao gian khó hiểm nguy mà sao chành lòng với ánh mắt kiêu sa thiêu rùi con tim đã hóa đá tìm em từng ngàn trùng bao gươm giáo kim đao tìm em để ngàn đời giang sơn mãi có nhau sắp được rồi, 9.000 nữa thôi, còn 10.000 thôi. không kịp lửa khói ta đi tìm đời trai từ buổi trăng phong sương đã thong vai ngại chi nên nhông nhằng bao gian khó hiểm nguy mà sao mới chành lòng với ánh mắt kiêu sa thiếu rùi con tim đã hoa đá tìm em từ ngàn trùng bao gươm giáo kim đao tìm em để ngàn đời giang sơn mãi có nhau hùng anh như bà tìm ra lên giữa phong ba không kìm lửa khói Ngọc của tôi khi đã hết rồi. Năm k 5 phút. thành đô lâm an đại lý ta tìm nàng tìm em giữa sương châu chiều mưa biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời đi tìm em nơi chốn nào ngày xưa Ngồi nhìn chiếc lá rụng rơi theo cội nguồn 3k 3k 4 phút win chắc. gió lửa lên thành để đời ta mất em đời trai từ buổi trăng phong sương đã thong vai ngại chi nên nhông nhằng bao gian khó hiểm nguy mà sao chành lòng với ánh mắt kiêu sa thiêu rùi con tim đã hóa đá tìm em từ ngàn trùng bao gươm giáo kim đao tìm em để ngàn đời giang sơn mãi có nhau hùng anh thiếu bạc tìm ra nhân giữa phong ba không kìm lửa khói ta đi tìm Sắp có tin vui rồi. Xong. Ta mầm thành đô lâm an đại lý ta tìm nàng tìm em giữa dương châu chiều mưa biển kinh tương dương lửa khói răng đầy trời đi tìm em nơi chốn nào ngày xưa yêu nhau bên góc mái phượng thủy kề vai ngắm trăng thanh thành sơn từ giang tân thôn nơi chúng ta hẹn thề suốt đời